Báo Trung Quốc so sánh huấn luyện viên Trao Sửa với Park Hang-seo. Theo tờ Sina Trung Quốc, huấn luyện viên Trao Sửa có nhiều điểm khác biệt so với người tiền nhiệm Park Hang-seo. Bản danh sách đội tuyển Việt Nam mới công bố của huấn luyện viên Trao Sửa khiến giới chuyên môn và người hâm mộ có phần bất ngờ khi thiếu vắng nhiều công thần, đồng thời có sự xuất hiện của rất nhiều cầu thủ trẻ. Tuy nhiên, theo tờ Sina Trung Quốc, huấn luyện viên người Pháp có lý khi triệu tập nhiều cầu thủ trẻ lên đội tuyển Việt Nam. Tờ báo của Trung Quốc phân tích, mỗi huấn luyện viên đều có triết lý của riêng mình. Họ có tư tưởng chỉ đạo và đội ngũ trợ lý riêng. Vì vậy, việc lựa chọn cầu thủ lên tập trung đội tuyển không phải là tập hợp những người tốt nhất, mà điều quan trọng là phù hợp với triết lý của huấn luyện viên. Có thể nói, danh sách tập trung 33 cầu thủ đội tuyển Việt Nam phản ánh triết lý của huấn luyện viên Trao Sửa. Cần nhấn mạnh rằng, đội tuyển Việt Nam có độ tuổi trẻ nhất trong số 12 đội tham dự vòng loại thứ 3 World Cup 2022. Các cầu thủ chủ yếu sinh năm 1995, 1996 và một vài người sinh năm 1997. Do đó, huấn luyện viên Trao Sửa đang cơ cấu theo độ tuổi gồm nhiều thành viên U23 sinh năm 1999 trở về sau để chuẩn bị cho vòng loại World Cup 2026. Việc được cọ sát nhiều sẽ giúp những gương mặt trẻ của Việt Nam trưởng thành hơn. Không thể so sánh huấn luyện viên Trao Sửa với huấn luyện viên Park Hang-seo bởi hai người có triết lý và tư duy khác nhau. Đơn cử như việc huấn luyện viên Park Hang-seo chủ yếu tập trung chơi phòng ngự, còn huấn luyện viên Trao Sửa thiên về kiểm soát bóng. Bên cạnh đó, tiêu chuẩn của họ trong việc lựa chọn cầu thủ khoác áo đội tuyển quốc gia cũng khác nhau. Nhìn vào bảng danh sách tập trung đội tuyển Việt Nam mới nhất của huấn luyện viên Trao Sửa, giới truyền thông trong nước rất ngạc nhiên. Thậm chí, ngay cả báo giới nước ngoài cũng không tin nổi. Họ đánh giá huấn luyện viên người Pháp có quyết định dũng cảm. Tuy nhiên, mọi sự phán xét không hẳn đã đúng nếu nhìn vào thành tích của đội tuyển Việt Nam. Trong 3 trận đấu dưới sự dẫn dắt của huấn luyện viên Trao Sửa, Rồng vàng đều giành chiến thắng trước Hồng Kông, Trung Quốc, Syria, Palestine. Thậm chí, mỗi trận đấu, đội tuyển Việt Nam đều giới thiệu những gương mặt mới. Kết quả của 3 trận giao hữu vừa qua là câu trả lời của huấn luyện viên Trao Sửa. Thực tế, các cầu thủ được lên tuyển quốc gia lần này đều là những gương mặt đã trải qua quá trình dài làm việc với nhà cầm quân người Pháp và cũng đã khẳng định được khả năng đáp ứng của mình trước những yêu cầu về chuyên môn. Điều này cũng được thể hiện rõ nét qua sự phân bổ đồng đều các cầu thủ trẻ lứa U23 tại các tuyến. Trong đó có thể kể đến Nguyễn Văn Việt ở vị trí thủ môn, Lương Duy Khương, Phan Tuấn Tài, Hồ Văn Cường, Võ Minh Trọng ở hàng phòng ngự, Khuất Văn Khang, Hoàng Văn Toản, Giáp Tuấn Dương, Lê Văn Đô, Nguyễn Đức Phú, Nguyễn Thái Sơn, Nguyễn Đình Bắc ở hàng tiền vệ, Nguyễn Văn Tùng, Bùi Vĩ Hào, Nguyễn Thanh Nhàn ở hàng tiền đạo. Theo lịch, ngày 8 tháng 10, đội tuyển Việt Nam lên đường sang Trung Quốc để thi đấu 2 trận giao hữu lần lượt gặp đội tuyển Trung Quốc vào ngày 10 tháng 10 và gặp đội tuyển Uzbekistan vào ngày 13 tháng 10. Sau đó, đội tuyển Việt Nam sẽ di chuyển sang Hàn Quốc để gặp đội tuyển Hàn Quốc vào ngày 17 tháng 10. 3 trận đấu chất lượng trong dịp FIFA Day tháng 10 năm 2023 nói trên cũng là bước chuẩn bị cuối cùng của đội tuyển Việt Nam trước khi chính thức gia nhập cuộc đua tại vòng loại thứ 2 World Cup 2026 khu vực châu Á, khởi tranh bắt đầu từ tháng 11 tới.